Mùa này mà bị cảm hả? Dễ như ăn bánh vậy. Cảnh báo, video này có thể sẽ đập tan những kỳ vọng của bạn về việc du học Canada. Xin chào mọi người. Nhiệt độ ở Quebec hôm nay đã bắt đầu trở lạnh rồi bạn ạ. Mới hôm qua nhiệt độ còn khoảng tầm 13-14 độ mà hôm nay đã rớt xuống còn có tầm khoảng 3-4 độ. Và điều đó có nghĩa là mùa đông đang chuẩn bị ập đến. Cho nên là Uyên phải ra gấp cái video này để nhắc nhở mọi người mặc ấm vào nè. Cũng như là làm sao để chúng mình chuẩn bị được một cái tâm lý thật là vững vàng trước khi mùa rét đến. Nhắc đến thời tiết thì mình là một đứa rất không thích cái sự lạnh lẽo của mùa đông ở Canada. Lớn lên với cái nắng và sự chen chúc ở Sài Gòn quen rồi thì ở Canada có hơi buồn nha. Cũng là một ngày 24 tiếng nhưng mấy ngày nay lại trôi qua nhanh hơn hẳn so với mùa hè. Trời lạnh nên mình cảm thấy việc đấu tranh để bước ra khỏi giường mỗi sáng nó khó khăn hơn hẳn. Nhưng mà một ngày vẫn phải bắt đầu thôi. Xong rồi. Mà dấu hiệu đầu tiên để nhận biết thời khắc chuyển mùa là lúc thức dậy đi làm thì trời vẫn còn tối, còn lúc về nhà thì trời cũng tối thui luôn. Khi trời càng chuyển về đông thì ngày sẽ càng ngắn lại và đêm thì sẽ dài ra. Do vậy cho nên vào giai đoạn này thì người dân rất là dễ bị thiếu vitamin D. Từ đó gây ra rất là nhiều những hệ lụy khác như là tụi mình dễ bị mắc bệnh trầm cảm hơn nè, cũng như là bị đau nhức xương khớp. Ui da, cái lưng tôi. Và các vấn đề liên quan đến tim mạch khác. Thì bệnh trầm cảm ở mùa này nó phổ biến đến cái mức mà bọn mình có hẳn riêng một cái cụm từ riêng để nói về nó luôn. Bọn mình hay gọi đó là bệnh trầm cảm mùa đông. Trong một lần tâm sự với đồng nghiệp của mình về chủ đề sức khỏe tâm thần thì mình mới vỡ lẽ ra là trầm cảm và rối loạn lo âu là những căn bệnh cực kỳ phổ biến ở Canada luôn. Hầu hết những người mà bạn gặp qua hàng ngày dù trông họ có rất bình thường và không có vấn đề gì đi nữa thì đằng sau rất nhiều trong số đó đang phải điều trị tâm lý và sử dụng thuốc chống trầm cảm hay thuốc ức chế lo âu là một điều rất bình thường ở trong xã hội này. Chỉ là không có mấy người trong số đó sẵn sàng chia sẻ về nó nên chúng ta không biết thôi. Nếu như ở phương Đông, bệnh trầm cảm vẫn còn là một khái niệm gì đó khá mờ nhạt và dễ dàng bị che giấu bởi áp lực xã hội và văn hóa, thì ở phương Tây người ta đã sớm từ lâu chấp nhận nó như là một bệnh lý thông thường cần phải được điều trị y tế. Và cũng chính vì những nhận thức về sức khỏe tâm lý đã được phổ biến sâu rộng cho nên người dân có thể nhận biết và tìm đến điều trị ngay từ những triệu chứng đầu tiên, từ đó làm giảm nguy cơ bệnh trở nặng thêm. Tuy nhiên thì du học sinh chúng mình lại không như vậy. Mặc dù đang sống ở trời Tây nhưng mà bọn mình vẫn mang tư tưởng của người phương Đông, cho nên là mình thấy có rất là nhiều bạn phớt lờ đi những cái căng thẳng và áp lực mà bản thân đang phải chịu đựng vì nghĩ đó là điều hiển nhiên. Nên thôi kệ đi, làm gì đến mức gọi là trầm cảm, cái đó mới nguy hiểm á. Mình sẽ không đi so sánh là cuộc sống ở Việt Nam hay ở Canada nó áp lực hơn, bởi vì cái điều đó bullshit lắm. Vì ở đâu mà con người chả phải chạy theo cơm áo gạo tiền để nuôi sống bản thân. Nhiều bạn sẽ thấy là việc đi học ở Canada có phần chill hơn. Cái độ hardcore của việc học bên này nó phải gọi là chỉ bằng 1/10 so với độ trâu của anh em châu Á tụi mình. Tuy nhiên thì mấy bồ lại quên mất rằng bọn mình đang nhìn vào hai bộ máy vận hành hoàn toàn khác nhau để đánh giá. Ở Việt Nam thì nhịp sống rất nhanh, hàng quán nhộn nhịp, xe cộ thì xô bồ, cuộc sống gọi là quay cuồng luôn. Nhưng mà bù lại thì cũng có rất là nhiều chỗ để xả stress và giải trí. Trái lại thì Canada có phần bình thản hơn khi chúng mình chỉ đi làm, đi học rồi về nhà. Hôm nào lạnh thì chỉ muốn chui vào chăn đi ngủ để kết thúc một ngày cho nhanh, rồi cứ lặp lại như vậy. Và những lúc đó thì tụi mình không có gia đình, không có bạn bè bên cạnh. Muốn đi đâu ra đường cũng khó khăn, từ đó những cảm xúc tiêu cực nó cũng bắt đầu xuất hiện. Nên để lấy những cái guồng quay và áp lực ở Việt Nam làm thước đo tiêu chuẩn cho những khó khăn mà du học sinh ở nước ngoài phải chịu đựng, thì điều đó có nghĩa là tụi mình đang quá chủ quan với sức khỏe tinh thần của bản thân rồi đấy. Mà đó là chỉ mới nhắc đến bệnh về tâm lý thôi nha, còn bệnh về thể chất nữa đây này. Mùa này mà bị cảm hả?
Dạ như ăn bánh vậy. Bị bệnh nhưng vẫn phải đi làm mà nha. Những ngày bệnh không ai chăm sóc mới càng cảm thấy nhớ nhà và cô đơn làm sao. Ok, thì mình không biết là cái khung cảnh ở đây có đủ để diễn tả sự cô đơn của du học sinh vào mùa đông hay chưa, nhưng mà chào mừng mọi người đã đến với vlog một ngày đi học cùng Uyên. Và hôm nay mình là người đến lớp sớm nhất. Đi học thì mình sẽ mang theo một cái hộp bút nè, một cuốn sổ tay và laptop. Sinh viên quốc tế như tụi mình đi học ở Canada thì đều phải đóng bảo hiểm y tế hết, thậm chí đóng mắc à nha. Nhưng mà tôi thấy lại không có mấy bạn biết cách sử dụng dịch vụ này khi cần thiết nè. Một phần vì ngại, không biết thủ tục có rườm rà không, có bị tính thêm phí gì không, phải tìm đến ai, đi đến những đâu. Mấy thông tin này thì đều có ghi trên cái phiếu đi kèm với thẻ bảo hiểm được phát cho tụi mình lúc mới sang, hoặc là trên website của công ty bảo hiểm đó. Chỉ là do bọn mình thấy nhiều chữ quá nên bỏ qua không đọc thôi. Cảm giác cô đơn thì không chỉ đến từ nỗi nhớ nhà, mà còn vì cảm giác lạc lõng khi tụi mình không thể kết được bạn mới nè. Thường thì học xong mạnh ai sẽ vội chạy đi kiếm lớp tiếp theo của người đó để học tiếp. Cơ hội để tương tác và kết nối với các học sinh khác thực sự rất là ít luôn. Mà kiểu các bạn bên này cũng thường sẽ chơi theo cộng đồng ấy. Kiểu như châu Á thì sẽ thường hay chơi chung với nhau, hay là các bạn đến từ cùng một quốc gia thì sẽ có xu hướng tụ tập lại với nhau để học bài hay là ăn uống. Nên nếu như đây là ngày đầu mọi người đến lớp thì mọi người cũng có thể thử tìm kiếm xem xung quanh mình có cộng đồng người Việt nào không. Mình biết đây cũng chỉ là một giải pháp tạm thời, tuy nhiên là nó sẽ giúp cho mọi người đỡ buồn hơn được phần nào để dễ dàng hòa nhập hơn vào trường lớp mới. Ngày đầu tiên đi học ở Canada chắc hẳn mấy bồ sẽ có một cái cảm giác rất là bỡ ngỡ. Kiểu mình vừa háo hức nhưng mà cũng vừa hơi lo lắng, đúng không? Tôi cũng vậy mà. Ngày đầu tiên đến trường của tôi ở Canada nó là một chuỗi những cái sự kiện rất là bất ổn luôn. Từ cái khâu mà đi tìm lớp, tìm phòng học, bỡ hơi tai bởi vì trường quá rộng. Mệt quá. Mình bị lạc rồi mọi người ạ. Cho đến cái lúc mà mình tìm được đúng chỗ rồi nha, ngồi đặt được cái mông xuống đúng lớp rồi thì lại như lạc vào hành tinh khác vậy, bởi vì mọi người đang nói cái ngôn ngữ gì mà mình nghe mình không hiểu gì hết. Mấy ngày đầu thú thật là Uyên cũng gồng dữ lắm, kiểu mình giả bộ nghe hiểu bài rồi đó, nhưng mà cái kim trong bọc lâu ngày rồi thì nó cũng lòi ra, gồng quá thì gãy. Đến một ngày Uyên không thể nào chịu đựng nổi nữa thì mình mới tìm đến thầy đứng lớp của mình, lúc đó là thầy dạy lịch sử lớp 11. Thì mình thú nhận với thầy là mình ngồi trong lớp mà mình chả hiểu mọi người nói gì cả, nên là thầy có thể giúp mình không. Thì thầy mới dắt Uyên thẳng một mạch xuống một cái lớp ELL. Thì hồi mình học high school, lớp ELL là một cái lớp dạy tiếng Anh dành cho những cái bạn từ nước ngoài mới sang Canada và còn tiếng Anh kiểu bập bẹ, để mọi người có thể hòa nhập và thích nghi với cuộc sống mới. Thì cơ bản mang tiếng là lớp dạy tiếng Anh vậy thôi, chứ bọn mình chỉ vào và bọn mình nói chuyện, bọn mình làm quen với nhau. Nó giống như một cái lớp mầm non vậy. Hi, my name is Uyên. How are you? I'm fine, thank you. And you? I'm fine, thank you.
Tôi nói thiệt là lúc đó tôi đúng buồn luôn á mọi người. Lúc đó mình đã biết được là du học sinh qua trễ 1-2 năm thì cái việc học lại nó rất là bình thường và rất là phổ biến ở bên này rồi. Nhưng mà cái sự OCD của mình nó không cho phép mình học lại. Mặc dù cái lớp đó cũng chả dạy mình thêm được cái ngữ pháp gì nó cao siêu hơn cả, mà chỉ sau 2 tuần thôi thì Uyên lại có thể bắt đầu nghe được thầy cô giảng trên lớp. Thì lúc đó Uyên mới nhận ra là cái điểm khác nhau duy nhất từ lúc mà Uyên từ Việt Nam sang Canada nó chỉ khác nhau ở cái môi trường thôi mọi người ạ. Kiểu như sang Canada thì mình có cơ hội sống trong một môi trường toàn tiếng Anh thì mình sẽ được làm quen với các accent và cái ngữ điệu giọng nói của người Tây thật sự ở bên này. Sau 2 tuần đó thì mình bắt đầu vực dậy tinh thần và mình bắt đầu push bản thân mình học trâu hơn. Mình đã lấy lớp nói chung là điên rồ luôn á, để cho mình không phải học trễ. Thì mình nhớ là lúc đó môn tiếng Anh ở Canada thì nó cũng như môn ngữ văn ở Việt Nam vậy á. Thì môn tiếng Anh lớp 10 và 11 mình học dồn chỉ trong đúng một kỳ thôi. Và kỳ đó trong 3 tháng mình phải đọc tới 6 cuốn sách tiểu thuyết bằng tiếng Anh. Thì đó là một trải nghiệm quá là crazy. Nhưng cái quả ngọt là sau cái kỳ đó, khả năng nghe nói đọc viết của mình phải gọi là mình cảm thấy mình đã trở thành một quái vật. Và sau khi đã bắt đầu xóa bỏ dần được cái rào cản ngôn ngữ thì nó mới chỉ là một phần để tụi mình hòa nhập vào một cái cuộc sống cơ bản của một người dân ở phương Tây thôi. Những thứ còn lại nó còn liên quan đến phong cách học rồi cách sắp xếp lớp ở bên này mình đều phải làm quen lại từ đầu hết, bởi vì nó rất là khác so với ở Việt Nam. Trường cấp 3 ở Canada thì không giống như ở Việt Nam là giáo viên sẽ đến lớp để dạy, mà mọi người phải tự sắp xếp lớp của mình và tự tìm đến cái lớp học đó. Cho nên lúc đầu Uyên cũng khá là rối vì mình chưa có khả năng tự làm chủ và tự lập cao, cũng như là chưa biết cách tính toán môn một cách khoa học. Ngoài ra thì phong cách học ở bên phương Tây họ cũng đề cao việc học nhóm nhiều hơn là cá nhân, đề cao tính tự học và tự research mọi thứ hơn. Thì lên lớp nó chỉ là một chút thời gian để mọi người có thể tranh luận với giáo viên, với bạn bè về một cái chủ đề nào đó trong sách thôi. Còn toàn bộ sách thì mọi người phải tự đọc trước, cũng như là tự tham khảo thêm ở bên ngoài, tham khảo thư viện cái kiểu như thế này, không khí như này đây. Và Uyên biết là việc thích nghi với cách học tập mới ở Canada nó sẽ khiến cho mọi người khá là dễ bị burn out, bởi vì mình vừa phải nghe hiểu và học tất cả mọi thứ bằng tiếng Anh và còn phải vừa hấp thụ những cái kiến thức mà nó rất là củ khoai. Khi mà mọi người lên đại học hay là cao đẳng sau trung học bên này thì kiến thức nó không có còn dễ như hồi mọi người học cấp 3 nữa. Nên là Uyên đã mang theo cái này. Thì đây là cái laptop đã đồng hành cùng Uyên được 6 năm đi du học rồi. Mình mua nó từ năm 2018 khi mình mới qua đây để học high school năm lớp 11. Và đến giờ thì mình vẫn giữ nó vì nó là một cái kỷ niệm mà gắn bó trong toàn bộ 100% thời đi học của Uyên luôn. Và cũng trong cái laptop này thì nó có chứa rất là nhiều những cái bí kíp mà mình chưa bao giờ chia sẻ với ai về cách mình học tập làm sao để đạt điểm cao nè, cũng như làm sao để mình ghi nhớ được tất cả những cái kiến thức mà sau này có 10 năm hay 20 năm nữa mình vẫn tự tin có thể tìm lại và học lại được. Thì bây giờ Uyên sẽ chia sẻ nó ngay với mọi người nên mọi người đừng bỏ qua nhé. Thì giờ mình sẽ vào một lớp cho mọi người coi thử cách mình organize những cái kiến thức học như thế nào nha. Đó, thì trong một cái lớp như vậy nó sẽ có những cái chapters, thì mình sẽ tạo mỗi chapter một cái thư mục riêng. Thường một chapter thầy cô mình không thể giảng hết trong một ngày đúng không, thì thầy cô sẽ chia ra làm 3 ngày, mỗi ngày một chủ đề riêng, thì mình cũng sẽ chia ra làm 3 file Excel riêng. Còn đây là cái slide PowerPoint mà thầy cô đã tạo cho cả một cái chapter đó, thì nó giống như là cái tổng hợp lại vậy á. Thì Uyên cũng sẽ lưu về máy mình luôn. Mọi người phải biết một điều là khi mà mọi người mua sách ở bên này để học ấy, nếu mà mọi người mua sách giấy thì nó sẽ thuộc về mọi người luôn. Nhưng mà nếu mà mọi người mua sách trên mạng mà kiểu phải trả subscription cho trường hay là cho chỗ bán sách đó, thì sẽ có những loại sau một thời gian thì sách nó sẽ bị xóa. Cho nên mình chọn cách lưu lại những cái slide giảng bài của thầy cô để mình có thể giữ lại những cái kiến thức đó, nó không có bị mất đi. Thế thì thường Uyên cũng sẽ prefer đọc slide của thầy cô soạn sẵn nữa, bởi vì nó cô đọng lại tất cả những cái kiến thức mà trong sách nó ghi rườm rà ra thì thầy cô đều cô đọng lại, nó rất là ngắn và rất là dễ nhớ. Những cái chỗ nào khó, quá khó mình không thể hiểu nổi thì mình mới đọc sách để họ giải thích kỹ hơn, cũng như là mình được xem những cái bài tập. Còn lại thì chủ yếu đọc slide của thầy cô để tiết kiệm thời gian và để mình còn có thời gian mình học những môn khác nữa. Còn đây là những cái chủ đề chính ở trong cái chapter đó, thì mình sẽ vào thử một chủ đề cho mọi người coi nha.
Mỗi khi lên lớp mình sẽ tạo một cái file Excel như thế này. Thì sheet đầu tiên sẽ là formula, tức là những cái ý mà thầy cô giảng mình thấy quan trọng nhất để mình có thể làm bài tập được, thì mình sẽ ghi lại những cái công thức ở đây. Mỗi lúc mà đến kỳ kiểm tra hay là midterm thì mình chỉ cần mở cái công thức này ra, mình sẽ nhớ cách làm những cái dạng bài tập khác nhau. Và ở những cái sheet còn lại sẽ là những cái mẫu bài tập mà thầy cô giảng trên lớp, thì mình sẽ vừa làm mà vừa ghi lại đây những cái bài tập mẫu đại diện cho những cái công thức mà mình vừa mới soạn ở cái sheet trước. Cho nên từ đó việc ôn tập cũng rất là dễ. Uyên hy vọng rằng chiếc vlog này ra sẽ kịp lúc trước khi trời trở rét hơn nữa, để cho những bạn đang hoặc là có ý định sẽ đi du học Canada sẽ có được một cái sự chuẩn bị thật là kỹ lưỡng trước khi mùa đông đến. Và nếu như mà mọi người thấy cái nội dung này hữu ích thì đừng quên ủng hộ Uyên bằng một like và một subscribe để cho mình có thêm động lực để ra những vlog tiếp theo về cuộc sống ở Canada nhé. Còn bây giờ thì Uyên phải chạy bus đây vì mình trễ bus mất rồi. Hẹn gặp mọi người ở những vlog tiếp theo. See ya! Mình biết là giai đoạn này sẽ rất là khó khăn với những bạn mới sang Canada, nhưng mà cũng nhờ vậy mà chúng mình mới trưởng thành và bản lĩnh hơn rất là nhiều trong cuộc sống. Nên là cố gắng lên mọi người ơi, nó như là một cuộc đấu tranh giữa lý trí và con tim vậy á. Ý chí càng sắt đá thì giai đoạn này nó sẽ qua càng nhanh, và mọi người sẽ sớm làm quen và yêu cuộc sống mới này thôi.